Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Một hương vị mới lạ, độc đáo cho bánh đậu xanh mềm tan trong miệng là một món bánh mà hôm nay Hana muốn gửi tới với cô bác, anh chị và các bạn. Nếu thích, xin mời vào bếp làm với Hana nhé. Trước tiên mình sẽ chuẩn bị phần đậu xanh, 150g đậu xanh cà. Sau khi vo sạch, ngâm nước ấm khoảng 1 tiếng cho đậu xanh nở. Sau đó rửa lại một lần nữa cho thật sạch. Cho đậu vào son, thêm vào 225g nước. Lượng nước gấp rưỡi lượng đậu. Và 1/4 muỗng cà phê muối, khuấy đều lên. Phần đậu này mình sẽ đậy nắp lại, nấu ở lửa vừa cho tới khi đậu gần sôi thì dỡ nắp ra. Cô bác, anh chị và các bạn khi nấu đậu xanh nhớ canh lửa, kẻo đậu trào ra ngoài. Sau khi đậu sôi, mình sẽ vớt sạch bọt và hạ lửa nhỏ, nấu cho đậu xanh cạn bớt nước thì đậy nắp lại. Tiếp tục nấu cho tới khi rút hết nước và đậu xanh mềm thì mình tắt bếp. Để cho đậu nguội bớt khoảng 5 phút. Sau đó cho vào máy xay và mình xay mịn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không có máy xay, mình có thể dùng cối xay sinh tố hoặc là mình nghiền qua rây cũng được. Tiếp theo, đun nóng 1 muỗng canh dầu ăn. Dùng chảo chống dính, sên đậu sẽ dễ dàng hơn. Sau khi dầu nóng, cho hết phần đậu xanh này vào. Nếu cô bác, anh chị và các bạn xay đậu nhuyễn thì khi mình đóng bánh, phần bánh sẽ sắc nét và đẹp hơn. Thêm vào 55g đường cát và 50g mật ong. Dùng vừa đường vừa mật ong thì đậu xanh có vị ngọt vừa phải và phần đậu xanh cũng dẻo mịn hơn là mình dùng hoàn toàn đường cát. Nếu không có, cô bác, anh chị và các bạn cũng có thể dùng đường cát hoàn toàn, nhưng mà bánh sẽ không mềm và ngon bằng. Sau đó mình sẽ sên đậu cho tới khi đậu rút hết nước. Phần đậu khi mình dỡ lên không bị rớt xuống. Lúc này mình mới thêm vào 45g bơ lạc, khuấy đều. Tiếp tục sên ở lửa nhỏ cho tới khi phần đậu này không dính phới dẹp và không dính chảo nữa là được. Nếu mình cho bơ sớm hơn thì phần đậu này sẽ có mùi nồng, không thơm bằng. Đậu đạt là không quá khô cũng không quá nhão, không dính phới dẹp. Mình dùng phới, mình miết thử, phần đậu này không bị nứt là được. Sên đậu xong thì mình sẽ tắt bếp và cho phần đậu này ra ngoài hộp. Đậy màng bọc thực phẩm lên mặt đậu để tránh đậu bị khô. Nếu thời tiết cô bác, anh chị và các bạn ở hơi nóng thì dùng tăm xăm một vài lỗ lên màng bọc thực phẩm giúp thoát hơi nước ra ngoài. Và để cho đậu nguội hoàn toàn trước khi đóng bánh. Tiếp theo, mình sẽ chuẩn bị phần nhân kem. Kem phô mai Hana sử dụng 30g để cho hết lạnh ở nhiệt độ phòng. Sau đó cho vào 1 muỗng cà phê đường bột trộn đều và để qua một bên. Đây là 50g kem sữa tươi whipping. Mình sẽ đánh khoảng 1 phút cho phần kem này hơi sệt lại. Chỉ cần kem hơi đặc lại là được, không cần phải bong cứng. Cho hết phần kem phô mai lúc nãy mình trộn vào. Trộn đều khoảng 8 vòng nữa là được, không cần phải trộn quá lâu. Cho hết phần kem này vào túi bắt kem và mình sẽ bắt nhân kem, mỗi viên như vậy khoảng 5g. Tổng cộng phần kem này và phần đậu xanh mình sẽ làm được khoảng 15 cái bánh. Nhân kem này mình cho vào tủ đông để cho đông đặc lại, ít nhất là khoảng nửa tiếng để một chút mình tạo hình cho dễ. Kế tiếp, chuẩn bị phần bột mochi. Hana sử dụng 12g bột mì số 8, 24g bột nếp, 24g bột gạo,
24 gram đường bột, 24 gram sữa đặc có đường và 108 gram sữa tươi. Khuấy đều hỗn hợp này lên. Cuối cùng thêm vào 1 muỗng canh dầu ăn, khuấy đều và lọc qua rây để cho hỗn hợp được mịn. Bọc giấy bạc lên dĩa bột để tránh nước nhiễu dao. Phần bột này mình sẽ hấp ở lửa vừa khoảng 25 phút hoặc cho tới khi bột chín hoàn toàn thì mình tắt bếp. Sau khi bột chín, mình sẽ lấy bột ra, trộn đều lên và để nghỉ khoảng 5 phút cho bột nguội bớt. Sau khi bột nguội bớt thì cho bột vào một túi ni lông và mình nhồi cho tới khi bột dẻo mịn và phần bột này nguội. Bột, cô bác anh chị và các bạn nhồi kỹ và nhồi lâu thì phần bột này rất là dẻo. Mình có thể bọc nhân, nhưng để cho phần bột này trông hấp dẫn hơn thì Hana có pha thêm phần màu. Nếu cô bác anh chị và các bạn không thích, mình có thể thay thế màu bằng bột trà xanh cũng được. Mỗi viên bột mình sẽ lấy ra khoảng 20 gram, nhồi sơ lại để cho bột được bóng đẹp hơn. Bây giờ phần nhân kem mình đã đông đặc lại hoàn toàn, mình sẽ lấy ra bọc phần bột mochi. Nếu mà mình đóng bánh liền thì phần kem này nó mềm, khó tạo hình. Vì vậy mình sẽ để trong tủ đông thêm 30 phút nữa cho phần bột này hơi cứng lại. Sau 30 phút, khi bột hơi cứng lại thì mình có thể đóng bánh, nhồi sơ phần đậu xanh này lại một lần nữa cho đậu được dẻo mịn hơn. Với khuôn bánh 50 gram thì Hana sử dụng 35 gram đậu xanh, 20 gram bột và 5 gram kem. Tổng trọng lượng một cái bánh đậu xanh là khoảng 60 gram, ít hơn thì bánh dẹp nhìn không ngon, nhiều hơn bánh cao quá nhìn cũng không đẹp. Áo bên ngoài bột, một lớp bột nếp. Bột nếp này Hana đã rang chín, có chia sẻ trong clip trước làm bánh dẻo. Cô bác anh chị và các bạn có thể tham khảo lại. Khi đóng bánh mình cũng nhớ chống dính kỹ cho bột và khuôn, nhưng mà mình đừng làm nhiều quá, vì nếu nhiều phần mặt bánh sẽ không được sắc nét, nếu ít quá bánh dính khó lấy ra. Để cho phần bánh đậu xanh có màu sắc được hấp dẫn hơn, Hana có pha thêm một ít màu vào phần đậu. Nếu cô bác anh chị và các bạn không thích cũng có thể bỏ qua, không cần phải làm giống như cách của Hana. Có một điểm Hana muốn lưu ý với cô bác anh chị và các bạn: khi đóng bánh, nếu đậu xanh mềm dính vào khuôn, khó lấy ra dù mình đã chống dính kỹ, thì sau khi bọc phần đậu xanh với phần mochi kem xong, mình đừng đóng bánh liền. Mình sẽ đặt những viên đậu xanh này ở tủ lạnh khoảng 15 phút cho phần đậu này hơi se mặt lại thì mình lấy ra, áo thêm một lớp bọc áo bên ngoài, mình đóng bánh sẽ dễ dàng hơn. Lúc này YouTube có thêm phần cho điểm. Nếu cô bác anh chị và các bạn nhìn thấy dưới clip có chữ HIPE, nhấn vào cho điểm giúp Hana nha. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn rất nhiều.
Vậy là Hana vừa chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn một món bánh đậu xanh mềm tan trong miệng. Đậu xanh thì bùi bùi, vị ngọt vừa phải, kết hợp phần mochi dẻo dẻo, nhân kem mềm tan mát lạnh trong miệng, đem đến cho cô bác, anh chị và các bạn một hương vị mới lạ cho mùa Trung thu năm nay. Nếu thích những gì Hana chia sẻ, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn luôn vui, luôn khỏe và luôn thành công trong cuộc sống.